Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thiết bị HD Việt Nam xin kính chào quý khách. Có địa chỉ tại số 6 ngõ 77 phố Ngọc Trục, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Tự hào là đơn vị uy tín hàng đầu tại Việt Nam. Chúng tôi chuyên kinh doanh cung ứng các chủng loại máy công cụ và phụ kiện máy công cụ. Với chủng loại đa dạng như máy tiện, máy phay, máy CNC, chip tiện, chip phay, cán tiện phay CNC, dao phay Enmil, mũi Taroren, đầu BT, Eto, mâm cặp, dụng cụ đo kiểm phục vụ các ngành công nghiệp, chế tạo máy, cơ khí quốc phòng, đóng tàu, trường dạy nghề, sản xuất linh kiện ô tô xe máy. Hoạt động với phương châm sản phẩm chất lượng tốt, giá cả cạnh tranh, chế độ bảo hành nhanh chóng và dài hạn. Cùng với đội ngũ nhân viên nhiều năm kinh nghiệm, luôn sẵn sàng tư vấn, hỗ trợ kỹ thuật, giúp công ty đưa ra những giải pháp công nghệ tối ưu nhất. Chúng tôi chắc chắn sẽ làm hài lòng quý khách hàng. Hotline liên hệ 0912 454 353, 0921 380 666. Website tổngkhocơkhí.com. Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thiết bị HD Việt Nam xin kính chào quý khách. Có địa chỉ tại số 6 ngõ 77 phố Ngọc Trục, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Tự hào là đơn vị uy tín hàng đầu tại Việt Nam. Chúng tôi chuyên kinh doanh cung ứng các chủng loại máy công cụ và phụ kiện máy công cụ. Với chủng loại đa dạng như máy tiện, máy phay, máy CNC, chip tiện, chip phay, cán tiện phay CNC, dao phay Enmil, mũi Taroren, đầu BT, Eto, mâm cặp, dụng cụ đo kiểm phục vụ các ngành công nghiệp, chế tạo máy, cơ khí quốc phòng, đóng tàu, trường dạy nghề, sản xuất linh kiện ô tô xe máy. Hoạt động với phương châm sản phẩm chất lượng tốt, giá cả cạnh tranh, chế độ bảo hành nhanh chóng và dài hạn. Cùng với đội ngũ nhân viên nhiều năm kinh nghiệm, luôn sẵn sàng tư vấn, hỗ trợ kỹ thuật, giúp công ty đưa ra những giải pháp công nghệ tối ưu nhất. Chúng tôi chắc chắn sẽ làm hài lòng quý khách hàng. Hotline liên hệ 0912 454 353, 0921 380 666. Website tổngkhocơkhí.com. Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thiết bị HD Việt Nam rất hân hạnh được phục vụ quý khách.